Chào mừng anh chị các bạn đến khóa học luyện phát âm tiếng Anh ở trình độ nâng cao. Anh chị các bạn, chúng ta học bài 55 vẫn tiếp tục về chia bài phát biểu đã chuẩn bị thành các đơn vị nhỏ để mình nói nó hay hơn. Đa số để tôi cho các anh chị các bạn lắng nghe nha. Các bạn đọc là dùng đây nha. Surprisingly, rates of heart disease are rising again. One of the most likely reasons for this increase is excessive eating. As a result, levels of obesity are going up and people are taking less exercise. In many parts of the country, this is becoming a major concern. Trước qua sau chặn từ đề nhập đến toàn bộ mệnh đề nha. Đặc biệt là số đặt ranh giới với đơn vị lời nói ha các bạn ha. Ở trước và sau chặn từ đề cập đến toàn bộ mệnh đề như các bạn thấy. Usually for that time of year. Nguyên cộng luôn các bạn ha. Rồi sau mình phải chia nó ra, mình nói cái đoạn này. There was deep snow. 55. B. Unusually for that time of year, there was deep snow. The president's son has been named unofficially as his successor. Đó các bạn ha. The last 10 years of her life. Tiếp theo là giữa chủ ngữ và của một mệnh đề và động từ khi chủ ngữ dài thì các bạn có thể the last 10 years of her life. Mình nói gì ha? Was spent in France. Were spent in. Đọc lại was spent in France các bạn ha. Were spent in France. Some of the rarest birds in the world can be found on the island. Some of the rarest birds in the world can be found on the island các bạn ha. Was spent in France. Some of the rarest birds in the world can be found on the island. Can be found on the island. The island các bạn. Rồi, trước và sau mệnh đề giảm có tiếng liên từ một tính từ nhưng không có động từ thì chúng ta cũng làm như thế luôn ha. Wherever possible, the road will avoid existing settlements. The two villages, although only a few miles apart, were very different. Tiếp theo là sau các phần tử được đặt ở sau của trước, đặt ở phía trước của một mệnh đề khác với chủ đề. Phần tử đầu tiên thông thường là của các mệnh đề thì chúng sẽ bao gồm một là cụm chặn từ cung cấp thông tin về thời gian và địa điểm các bạn sẽ thấy đó đây, nó kết hợp giữa hai câu với nhau lại cho nên chúng ta cũng sẽ The train line will be closed for 2 weeks. Will be closed for 2 weeks. In the meantime, a bus service will be operating. In the meantime, the bus service will be operating. All over the world, people are concerned about climate change. All over the world, people are concerned about climate change. Các bạn nói vào are concerned about climate change. All over the world, people are concerned about climate change. Tiếp theo là chúng ta sẽ thấy There are clear limitations. liên kết chặn từ thiên hệ mối quan hệ giữa những gì bạn nói những gì tiếp theo. Chúng ta có thể là furthermore, in the same way, making an additional points, alternatively, even so, on the other hand, indicating constructs, consequently, also result, therefore, indicating consequences. Các bạn ha. There are clear limitations in the research. Giống như all, các bạn thấy even so, các bạn hãy nghe như thế nha. In the meantime, a bus service will be operating. All over the world, people are concerned about climate change. There are clear limitations in the research. Even so, the findings are valuable. Demand in Europe has declined. Consequently, our profits have fallen. Our profits have fallen. Secondly, waiting times need to be shortened. Hoặc là các từ và cụm từ chỉ ra giai đoạn của những gì mà họ đang nói, ví dụ như là first, second, finally, in conclusion, to conclude, in summary, to sum up. Những này là mình tách ra hết các anh chị các bạn ha. Secondly, waiting times need to be shortened. In summary, our report recommends relocating the factory overseas. Các bạn ha. Đó là gì?
Các đối tượng thường đặt trước động từ, ví dụ động từ các bạn sẽ thấy nó như sau. One of the paintings he left to his sister. The other he left to me. Nghe rất hay à. One of the paintings he left to his sister. The other he left to me. Yeah. A number of the experiments we conducted in Antarctica. Các bạn ha. Tiếp theo là chúng ta có xu hướng đặt ranh giới bài nói thường là ở thằng tạm dừng trước thông tin mà chúng ta muốn người nghe tập trung sự chú ý vào ha các chị các bạn. Thì trong bài nói chuyện hôm qua tôi muốn giới thiệu một khái niệm quan trọng của nghiên cứu ngôn ngữ vậy đó các bạn ha. Thì bài mình nói trên lo là dịch cái đoạn này rồi các chị rồi chúng ta qua phần bài tập ha. Bài tập nó cũng vậy các anh chị các bạn, chúng ta cũng sẽ làm quen với một số những cái câu là chú on the other hand, on the other hand sẽ mình chia lại ha. Thì đó là cách để các anh chị các bạn nè. Đó các chị, analytics has been called into question, tức là nguyên cụm này rất là dài. Đó là một cái danh từ một cụm nó dài. Most of her money, mình nói là cái cụm này mang ý nghĩa, nếu mà không nói most of her money là cái câu chuyện nó không có ý nghĩa ha. Nguyên cụm từ này she left to children charities, ta để lại cho việc ta gọi là cứu trợ các trẻ em ha. Charities, việc charities, việc donation các bạn ha, tương đương vậy ha, từ thiện các bạn, các tổ chức từ thiện dành cho trẻ em ha. Còn lớn số tiền cô để lại cho tổ chức từ thiện dành cho trẻ em này. Dịch rất là hay chỗ này. Chúng ta học luôn ha. Rồi, cảm ơn các chị các bạn đã theo dõi video.